Hello, xin chào tất cả mọi người buổi sáng tại Brunei. Hiện tại thì mình đang có mặt tại thủ đô Bandar Seri Begawan. Thì hôm nay mời mọi người cùng khám phá quốc gia nhỏ bé và giàu có này cùng mình nha. Ok. Ông vua hiện tại á là ông vua này, ông trị vì cũng là lâu đời nhất trên thế giới, là chỉ sau bà Elizabeth thôi. Sinh nhật lần thứ 79 của đức vua. Việt Nam is the winner. Thời tiết ở Brunei thì nó cũng giống như ở các nước Đông Nam Á khác, thì nó cũng mang cái thời tiết nắng nóng, lâu lâu sẽ có một cái cơn mưa. Đa số người dân ở Brunei thì họ sẽ theo đạo Hồi mọi người, hầu hết 90% là sẽ theo đạo Hồi. Còn cái 10% và 5% còn lại thì theo đạo Phật và Công giáo. Ở đây là họ theo đạo Hồi hết, và hầu như những cái người mà ở Brunei này á, thì cũng sẽ có người Mã Lai ở đây, có người Indonesia ở đây. Nói chung họ cũng sẽ pha hợp rất là nhiều cái văn hóa tôn giáo khác nhau. Nhưng mà theo mình thấy thì ở Brunei thì nó khá là trật tự và nó rất là bình yên nha. Các bạn nhìn ở ngoài đường phố thì hầu như là rất là sạch sẽ luôn, sạch sẽ lắm luôn mọi người, và nó trật tự lắm. Ở ngoài đường thì chỉ thấy toàn là xe hơi thôi, không có thấy xe máy nha. Có lâu lâu sẽ có 1-2 chiếc xe máy. Những cái xe máy là để dành mình đi giao hàng ở trong những cái khu nhỏ nhỏ trong này cho nó tiện thôi. Chứ hầu như chính phủ ở đây người ta bắt buộc chạy xe hơi hết. Và hiện tại đây là hiện tại thì mình đang đứng ngay tại cái vòng xoay ngay tại thủ đô Bandar Seri Begawan. Đường phố rất là sạch luôn mọi người, hầu như là nó cũng như ở bên Singapore vậy. Ở Brunei thì nó là một quốc gia rất là giàu có ở tại Đông Nam Á cũng như là ở châu Á. Vậy nên là chính phủ họ chả cần khách du lịch, tại vì ở đây là chùm dầu mỏ luôn. Ở đây xăng ở đây nó rất là rẻ mọi người, xăng ở đây rất là rẻ, rẻ hơn cả bình nước suối nữa. Cho nên là chính phủ ở Brunei cho nên là nhà nước ở Brunei họ chả cần khách du lịch để làm gì hết á. Bởi vậy các bạn qua đây thì thấy hầu như là toàn là nhà thờ nè, rồi chùa chiền đền Hồi giáo đồ này thôi à. Chứ hầu như ở Brunei thì rất là ít khách du lịch đến đây. Mình vừa mới vô một cái chỗ nó gần siêu thị để mà mình đổi một chút tiền. Thì cái đồng tiền Brunei này mọi người, thì ở trên đây là sẽ có in hình ông vua. Hình ông vua nè, đây là hình ông vua nè. Ông vua hiện tại á là ông vua này, ông trị vì cũng là lâu đời nhất trên thế giới, là chỉ sau bà Elizabeth thôi mọi người. Đó thì tất cả các tờ tiền thì đều in hình có hình ông vua. Và đây là tờ 100 đô Brunei, thì nó tương đương với lại ngang bằng tiền Singapore là 2 triệu mọi người, 2 triệu tiền Việt Nam mình, 2 triệu tiền Việt Nam ở đây nha. Rồi sẽ có những cái tờ nhỏ là tờ 10 đô và 5 đô. Tờ nhỏ nhất là 1 đô. Tờ nhỏ nhất là 1 đô thì nó sẽ tương đương với lại 20.000 tiền Việt Nam mình. 20.000 tiền Việt Nam. Đó, về cái mệnh giá tiền ở Brunei nó rất là cao nha. Rất là cao. Và hầu như là ở Brunei á, các bạn đi du lịch thì có thể mình sử dụng được tiền Singapore luôn, sử dụng được tiền Mã Lai luôn, là người ta nhận hết. Tiền Brunei, tiền Singapore, tiền Mã Lai người ta nhận hết. Tiền Việt Nam người ta không nhận nha. Đồng tiền ở đây cao lắm. Nhưng mà theo mình nghĩ thì ăn uống ở đây cũng khá là rẻ mọi người. Một cái món ăn ở Brunei thì chỉ có khoảng tầm 3 đô tới 4 đô, hoặc có những món 8 đô thì tương đương với lại 60.000 một món cho tới 100.000 một món. Tiền đổi ra tiền Việt Nam thôi. Nó cũng khá là mềm. So với người Việt Nam thì nó cao, nhưng mà
Đối với cái người nước ngoài á, thì qua bên Brunei thì nó cũng khá là mềm, tại vì tất cả mọi thứ ở đây chính phủ họ lo hết rồi. Ở đây á, người ta trồng cỏ rất là nhiều, về cái cây xanh nè, đằng kia nè, đó, giữa thủ đô mà các bạn thấy không, hầu như là cây xanh nó phủ xanh hết luôn. Người ta trồng cây trồng cỏ rất nhiều luôn á. Nói chung cái khí hậu tuy là ở đây nó hơi nóng, nhưng mà bù lại có cây xanh đó mọi người, nên là đi tí xíu là sẽ có những cái bóng mát, rồi mình muốn ngồi mình nghỉ cũng được, chứ nó không có kiểu như là nó oi bức, cái kiểu như là xe máy nhiều quá hoặc là khói bụi nhiều quá, nó không phải oi kiểu đó. Đây là điển hình một cái trạm ngồi chờ xe buýt tại Brunei. Thì các bạn nhìn không, thấy vắng que không? Không phải là nó không hoạt động đâu, mà là do người dân họ chả thèm đi xe buýt để làm cái gì hết. Tại vì ở đây đa số dân họ giàu mọi người, họ có xe hơi hết rồi, họ đi xe riêng, đường rộng rãi, họ chạy sướng hơn, mắc gì phải ngồi xe buýt như vậy. Nhưng mà có điều là ở cái giá đi xe buýt ở đây á, là chỉ có $1 thôi, kiểu như chính phủ họ lo hết rồi, kiểu như mình trả tượng trưng mình đi cho nó không có bị kỳ bị ngại á. Chính phủ họ chỉ lấy $1 thôi, đi tới đâu cũng được. Đó thì các bạn thấy là không có ai ngồi hết đó, không ai chờ hết á, tại vì dân giàu quá đâu có cần đi xe buýt làm cái gì đâu. Nhưng có điều là xe buýt ở đây vẫn hoạt động nha, khoảng tầm 15 tới 30 phút sẽ có một cái tuyến xe buýt lại đón mình đi. Rồi để mình đi vòng vòng trong kia, rồi để coi tí xíu mình ra mà tình cờ thấy xe buýt thì mình sẽ đi thử, trải nghiệm thử coi cái cảm giác đi nó như thế nào, và coi đi tới đâu nha mọi người, để coi nếu mà có thì mình đi, còn không thì nếu mà ra mà trải tuyến thì chắc là mình sẽ không trải nghiệm được. Khác với lại những cái đất nước mà nhộn nhịp khác ở Đông Nam Á như vậy, như Thái Lan rồi Cam rồi Việt Nam, Mã Lai, thì Brunei nó là một cái phạm trù khác luôn. Vậy như qua đây thì nó rất là yên tĩnh mọi người. Thì có thể các bạn thấy là ngoài đường không, ngoài đường nè, xe cộ người ta đậu vậy nhưng mà rất là ít người. Hầu như là mình đi bộ ngoài đường chỉ có le que vài bóng người đi bộ thôi cũng không có nhiều những cái hoạt động như là vậy, như mấy cái quán xá rồi bán vỉa hè rồi này kia hết á. Nói chung là đường phố rất là gọn gàng, ngăn nắp sạch sẽ. Mình đi bộ ở bên Brunei á, mình cảm giác nó rất là an toàn, không có sợ bị trộm cướp gì hết á. Hầu như cái tỷ lệ mà tội phạm ở Brunei này nó còn thấp hơn cả Singapore, vậy nên là ở Brunei nó tuyệt đối an toàn mọi người. Có những cái hình phạt ở Brunei nó rất là nghiêm khắc, thì mình sẽ dành video sau để mà nói cho mọi người nghe rõ hơn nha. Còn video này thì mình sẽ dẫn mọi người đi tham quan thủ đô Bandar Seri Begawan. Cái tên nó rất là dài, mà nếu mà đọc và lẹo lưỡi luôn á. Thủ đô nó hơi dài. Thường thì đạo hồi á, người ta hay đặt mấy cái tên nó dài vậy mọi người. Ngoài đường thì người ta đậu xe cũng rất là ngăn nắp mọi người, đậu xe ngăn nắp lắm, đường phố rộng rãi. Các bạn có thể thấy là đi ngoài đường đó, rất là ít người đi bộ ngoài đường lang thang. Ở trong này á, người ta đi làm, người ta làm trong những cái office vậy nè, rồi tới giờ đi về người ta sẽ về nhà, chứ người ta không có, bên này không có quán xá hay la cà hay uống cà phê cà pháo gì giống như các nước Đông Nam Á cũng như châu Á. Nếu như mà chọn Brunei á, là một cái địa điểm mà dạng như đi nghỉ dưỡng á, thì theo mình thấy thì nó không có phù hợp mọi người. Brunei nó dạng như một cái đất nước mà nó thiên về sự bình yên, và những ai mà dạng người ta thích học hỏi á, người ta đi đây đi đó cho biết á, ok. Nơi này được một nơi nó rất là an toàn, rất là an toàn. Còn nếu như mà đi mà dạng nghỉ dưỡng thì thật sự mình thấy không có gì để gọi là chơi hết á. Chỉ vỏn vẹn chỉ có những cái nhà thờ Hồi giáo thôi, còn lại thì không có gì để mà du lịch hết. Ăn uống quán xá nhậu nhẹt gì cũng không có luôn mọi người, không có nha. Ví dụ mấy các bạn đói thì bạn ra ăn cơm là xong, chỉ như vậy thôi. Còn nếu mà ở đây đó, chọn một cái nơi này là sống để mà nghỉ dưỡng mà về tốt cho sức khỏe thì nơi Brunei rất là phù hợp. Tại vì nơi này người ta trồng cây rất là nhiều, rừng nguyên sinh người ta có, và hầu như không có bia rượu, không có thuốc lá,
nó rất là tốt cho sức khỏe của con người. Đường xá bên này các bạn thấy không, rất là trật tự, camera khắp nơi, y như chang là ở bên Singapore vậy á. Những cái người dân ở đây người ta chạy xe các bạn thấy không, cũng lịch sự lắm, người ta không bóp kèn mà họ rất là nhường đường cho người đi bộ nha. Nếu như mình đi bộ qua đường á, mà người ta thấy mình đang đi qua là người ta sẽ nhường cho mình á. Đó, thì mình muốn qua đường bấm cái nút này thôi, muốn qua thì bấm cái nút đó thôi. Đó, người ta thấy mình băng qua đường người ta sẽ nhường đường cho mình liền, mặc dù đang có cái đèn người đi bộ dừng lại, người ta sẽ nhường cho mình hết luôn á nha. Người ta thấy mình đang cần đi qua đường là người ta nhường cho mình liền, hay vậy. Nói chung mình đi các nước Đông Nam Á là mình thấy cái người dân ở Brunei á, người dân là ta dễ thương nhất mọi người. Người ta lịch sự, kiểu như này người ta giàu, người ta không có lo sân si á, người ta cần cái gì người ta giúp nhiệt tình lắm. Nói chung hôm giờ ở đây á, ngoài như cái sự mà giải trí mà để mà mình giải trí ra mình chơi, nhưng mà còn lại cái đất nước này không có gì mà mình chơi được hết mọi người. Từ con người cho tới cơ sở hạ tầng, cho tới luật pháp, cho tới những cái điều mà nó tốt cho sức khỏe thì thật ra Brunei mình không có gì để chơi được hết. Đây nè, các bạn có thể thấy là những cái quầy shop ở bên này nè, ngoài đường nè, là người ta sẽ bán là gì biết không? Bán mấy cái đồ trùm khăn cho phụ nữ á, bên đạo hồi. Và có người Indonesia qua đây nữa. Nếu như mà ở đây á, hỏi cái gì mà đột xuất á, mà người ta không có trả lời tiếng Anh được thì cái người đó là người dân nhập cư, tại vì người Indonesia họ ít có nói tiếng Anh. Còn người Brunei, đa số những người Brunei 100% đây là người ta nói tiếng Anh rất là giỏi. Thấy người ta cũng có bán cái đồ ăn để mà ăn chiều đây, có cơm, gà, những cái quán ăn bình dân cũng có. Quán này của người Indo này, nhìn là biết là Indo à. Terry Makasi, ghi chữ Terry Makasi là người Indo. No taxi, no. Walking. Walking, sorry. Ông nói là người Indo á. Hay qua đây đôi khi kêu réo vậy như mình phải mưu sinh tí xíu là người Mã Lai, người Indo qua đây. Còn mà cái người Brunei gốc của mọi người giàu lắm. Ví dụ như mình là khách du lịch nha. Những người nhập cư á, thì ít có được hưởng những cái phúc lợi của nhà nước. Còn nếu như mà người dân ở đây á, người ta sẽ hưởng được 100% phúc lợi của nhà nước. Nghĩa là nhà nước họ sẽ lo hết từ A tới Z. Từ tiền viện phí, tiền xăng, tiền cộ, tiền xăng phải nói xăng thì coi như nó rẻ quá rồi, nó rẻ mạt luôn mọi người. Còn bệnh viện, đi học rồi này kia là nhà vua chính phủ lo hết trơn. Đây là điển hình của một cái đất nước phát triển này mọi người. Cái ý thức người dân người ta rất là cao. Ở ngoài đường rất yên tĩnh, đi ngoài đường mà không nghe một cái tiếng chửi qua chửi lại hay là bóp kèn y xèo gì hết. Người ta rất là nghiêm chỉnh luôn. Ngoài đường không có thấy kêu réo hay chèo kéo hay ghẹo gặp ai hết, hay là chửi lộn rồi này kia hết mọi người. Không ai đụng chạm tới ai hết. Ngoài đường không có cọng rác luôn á. Theo mình thầy nghĩ là nếu mà so với lại Singapore với lại Brunei ở Đông Nam Á hay châu Á thì mình thấy là ở Brunei là nó sạch sẽ nhất là mọi người. Người ta bảo vệ những cái thiên nhiên rất là tốt. Ở Singapore thì không có mấy cái rừng nguyên sinh đâu. Bên này cây cối rất nhiều luôn, ngay tại thủ đô đó.
mấy cái xe cũ cũ như vậy nè, những cái xe của những người Mã Lai, những người Indo, người ta qua người ta làm ăn á. Còn mấy xe mới mới, mọi người thấy mấy cái xe mới mới đâu, mấy xe xịn đó là của người Brunei. Đây là một trong những cái nhà thờ rất là nổi tiếng tại Brunei. Cái nhà thờ Hồi giáo này có tên là Sultan Omar cái gì Ali Saifuddin. Những cái tên Hồi giáo nó dài lắm mọi người, nên đọc đôi khi cũng sẽ bị sai nha. Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu đi vô nhà thờ. Không biết là có phải mua vé hay bất cứ điều gì không, thì đây là lần đầu tiên mình vô một cái nhà thờ Hồi giáo như thế này. Thì bây giờ mình sẽ đi nha. Đây là cái nhà thờ mà khi mà mình tìm ở trên mạng á, về đất nước Brunei á, thì nó hiện cái hình nhà thờ này. Đó, kiểu như đó là bài biểu tượng của đất nước này mọi người. Thì nó rất là nổi tiếng. Hôm nay mình sẽ vô trong mấy cái nhà thờ Hồi giáo này mình tham quan thử. Ở Brunei thì không có cái gì tham quan ngoài những cái nhà thờ đâu. Cho nên nếu mà ngoại đạo hay là như thế nào đó, cũng người ta đi du lịch người ta cũng phải ghé trong đây coi như thế nào. Và trong đây mình nghe nói là tất cả đều được dát vàng. Thì bây giờ mình lần đầu tiên mình vô, cho nên mình coi như thế nào. Đây là con đường đi qua chỗ nhà thờ. Thì các bạn thấy cũng không có ai hết à. Ngoài đường lang thang, ngoài đường chỉ có một mình thôi. Một mình tôi giữa thế giới này. Đây, không còn ai. Người Brunei đâu hết rồi. Chỉ mới 9-10 giờ sáng thôi mọi người, mà không thấy ai ngoài đường hết trơn á. Không có lạ lẫm gì cái cảnh này, tại vì mình ở đây mấy bữa nay ngày nào cũng vắng tanh vậy hết. Nhưng có điều là trong những cái chỗ mà làm việc này vẫn có người hoạt động ở trong nha. Có điều là người ta không đi ra bộ ra ngoài đường. Ở ngoài đường xe cộ không thấy bán hàng gì hết trơn á. Cho nên là mình đi Brunei á, lúc nào mình trong người mình phải mang cái ba lô vậy mọi người. Để mình làm gì? Mình để nước. Chứ mà nhiều khi khát nước bất chợt không có chỗ để mà mua, nên nó bắt buộc phải mang cái ba lô vậy nè, vác cái ba lô này đi vòng vòng riết vậy, cực lắm. Nhưng mà khát nước nắng nôi không có chỗ mua, phải kiếm cái siêu thị chui vô mua và đứng tính tiền. Ôi trời, nói chung cả buổi. Đây rồi, đây là cái nhà thờ Hồi giáo nổi tiếng nhất tại Brunei. Sẽ có 2 cái nhà thờ mọi người. Trong lần này mình sẽ đi 2 cái nhà thờ, 2 hoặc 3 cái nhà thờ. Đây là một cái nhà thờ một trong 3 cái nổi tiếng nhất nè. Theo mình thấy cái này là nếu mà tìm ở trên mạng thì cái này nó hiện ra nhiều nhất nè. Nó nằm ngay tại thủ đô, ngay trung tâm thủ đô Bandar Seri Begawan. Thì các bạn thấy là ngay cái chỗ này hình như là mình thấy người ta đang xây sửa lại và dựng mấy cái rạp lên. Thì hình như là sinh nhật lần thứ 79 của Đức Vua, số 79 hay sao. Hình như là như vậy. Tại vì mình thấy dán số 79 ngoài đường rất nhiều nha mọi người. Nè, số 79 nè. Thì chắc là không biết là qua rồi, sinh nhật của vua qua rồi, hay là nay mai sẽ tới sinh nhật vua. Mình cũng không rõ. Ngoài đường không có ai để mà mình hỏi thông tin hết. Đây là lối vô. Cái nhà thờ thì cái nhà thờ này nè, mình nhìn qua là mình nhớ cái gì quen quen nè.
Nó giống y chang cái đền Taj Mahal ở Ấn Độ vậy á, y chang luôn, làm theo kiểu mà có cái đỉnh rồi hai cái 4 cái cây cột kế bên, nhìn y chang cái nhà thờ Taj Mahal ở Ấn Độ luôn. Mà theo mình được biết là cái chỏm vàng vàng ở trên đó người ta dát vàng á, tại vì vua ở đây có sở thích là chơi vàng, cho nên là cái gì cũng dát vàng hết. Đây quy định của nhà thờ đây, để mình coi hôm nay là như thế nào. Friday đóng cửa, thứ sáu là sẽ đóng cửa hoàn toàn. Saturday thứ bảy 8 giờ 30 tới 12 giờ sẽ đóng cửa. Bây giờ lại coi mấy giờ. 12 giờ 1 giờ 30 sẽ mở cửa. Bây giờ là mình đi hơi sớm rồi. Bây giờ hiện tại là mới có 12 giờ 50 à. 1 giờ 30 mới mở cửa. And then the shop bamboo. Bamboo, yeah. Have you ever gone to Vietnam? No. Why you know? I was No, the from in the You see the history YouTube, right? YouTube and Tube and Telegrams. Telegram. And Facebook. Yeah, the Vietnamese war is very famous. very well. You are Vietnam very clever. Yeah, Clever cheating. Vietnam is a winner. Yeah, they play cheating, but they make the hole and then put the bamboo there and then chop it and then put down. Cheating, right? Then very clever. The cheating. American, the war, they put the bomb, millions of money wasted. Many, but no win. Very famous. Famous. That one, movie Rambo. Rambo is not real. Rambo, America, Rambo. You know Rambo? Yeah, I know. Rambo. Yeah, in the movie America win, but actually Not real. They're cheating and the rainbow is not true. If you go to Vietnam, you visit, you go to the Gucci have a lot of history at What's the name? Gucci. Uchi. Yeah. How do you spell it? H-O? Cuchi. C-O-C-H. Gucci. Gucci. Tunnel. Gucci. Many tunnel. Yeah, many tunnel. I want to go there. See the movie. Not. Yes, the video. Yeah. Cambodia? Cambodia. Yeah, border. Now Cambodia. Neighborhood. Cambodia. Now Cambodia fight with Thailand. Yeah, they are fight with Thailand. Cambodia, Thailand fighting. Vietnam, no. Yeah, Vietnam, no fight. Vietnam is China. Which one? No China, near China. Vietnam. China is China. The capital is Beijing, huh? Beijing. No, Ho Beijing. Chi Minh. Ho Chi Minh. Beijing apa? Beijing, China. Vietnam, the capital in Vietnam is Hanoi. Hanoi. Yeah. Before Saigon. Before Saigon. Yeah, before Saigon. Dulu Ibu Negara 1975 Saigon. Saigon changed to Thailand, Hanoi. Vietnam near Cambodia. Cambodia near Thailand. Cambodia is what? Cambodia. Vietnam near Cambodia and Laos. Cambodia after Thailand. China. Yeah, lah, Cambodia is Cambodia. Yeah. Cambodia. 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 Don't call Cambodia. Yeah. Malay call it Cambodia. The international call Cambodia is Cambodia. Yeah. Malay call it Cambodia. Cambodia. Burma is what? Burma. Again? Burma. Burma what? Burma. B-U-R-M. Burma. Myanmar. Ada one Myanmar. Burma. Myanmar. Burma is Myanmar. Myanmar are fighting. Burma is Myanmar. Enggak. Myanmar. Burma negara lain Myanmar. Tapi hampir. Dua kali ini misalnya. Myanmar is the different name. Burma and Myanmar. Burma is capital is Rangoon. Yeah, no, Yangon. Yeah, Yangon in the past. In the past now. But now change. What? Myanmar change. I don't know. Fighting. The army fight. How is the population there? Vietnam. How many population? How many the population? How many million? I don't know exactly. 5 million, 6 million, 7 million. Many. I don't know exactly. Forgot. Brunei is only 400,000 only. I live in Saigon. I live in Saigon. Ho Chi Minh City, Saigon. Ho Chi Minh is a name of a person. Ho Chi Minh. Ho Chi Minh is the name of the General? yeah the president. Yeah, the name of the president. Ho Chi Minh.
In the past is Saigon, and now it changed Ho Chi Minh City in the past. There are lots of in the country Vietnam, a lot of drink, huh? Drink Anywhere also. beer everywhere, Yeah, beer, alcohol everywhere. In Brunei, no. In Brunei, no. And also drug also, the gun. They stop. Really? Vietnam they got gun selling. Vietnam, No. Cambodia. Black market lah, black market. Vietnam no gun. No. Vietnam ada. Vietnam no using gun. Cambodia they buy from Cambodia. After they use in Vietnam. No, Vietnam no. Chú này hỏi là Việt Nam có nghe nói là có bắn súng rồi dữ lắm không? Cái mình giải thích lại là nói là ở bên Cam á, người đa số những người ta mua súng ở bên Cam, tội phạm người ta mua bên bển, chứ Việt Nam là không có bán mấy cái đó. Tại vì đôi khi ở người quốc tế người ta sẽ hiểu lầm á, mọi người hiểu lầm là Việt Nam sẽ có nhiều tội phạm. Khi mà vô những cái nhà thờ Hồi giáo ở Indo, ở Mã Lai, ở Brunei, tất cả nhà thờ Hồi giáo trên thế giới đều vậy, là người ta phải yêu cầu mình phải vô những cái bồn á, rồi mình có một cái khu riêng biệt để mà rửa tay cho nam, rửa tay cho nữ, thì mình vô trong đó mình phải rửa tay rửa chân sạch sẽ rồi mới được vô nha. Bởi vì rửa tay sáng giờ cũng trong cho có nước, rửa tay rửa chân rồi nãy sáng giờ. Rửa tay rửa chân kỳ cọ được, rửa mặt được không mọi người. Thôi bây giờ đi vô sạch sẽ, bây giờ vô Vietnam. Ho Chi Minh à? Ho Chi Minh City. Yeah. Thank you. Nice waterfall. Thank you so much. Okay. Yeah. Wow. Đây là nhà thờ Hồi giáo nổi tiếng bậc nhất tại Brunei. Quá đẹp. Vô nhà thờ này thì bắt buộc là phải mặc áo tay dài được nha mọi người. Mình mặc quần jean, áo tay dài thì sẽ vô bình thường là không có tốn tiền gì hết á. Người ta cho mình khách du lịch mình tham quan. Còn nếu mà nữ thì phải lấy những cái trang phục mà để trùm vô cho nó kín đáo thì mới được vô nhà thờ nha. Mình thì là khách du lịch cho nên là mình chỉ được đi vỏn vẹn bên trong cái đường băng rôn này thôi, không có được bước vô bên trong nhà thờ nha mọi người. Tại vì khách du lịch với lại người ngoại đạo là không có được vô sâu bên trong cái chỗ cầu nguyện, thì mình chỉ được đứng đây và tham quan, ngắm nhìn thôi chứ không có được vô nha. Chỉ riêng Muslim đạo Hồi mới được vô. Thì mọi người thấy là có trẻ con ở đây nè, người ta dắt trẻ con vô đây ngồi ở trong ngay cái chỗ bục giảng kia để cầu nguyện. Thì ngay chỗ nhà thờ này mình thấy là có mấy cái chớp trên kia, đó là giác vàng nha mọi người. Đó, những cái đường viền đó là giác vàng. Ở trên này theo mình nghĩ là bằng đá người ta sơn lên, nhưng mà ngay cái chớp trên kia thì cái chú đó nói là được giác vàng. Nhìn nó rất là đẹp và sang trọng trong mấy cái nhà thờ Hồi giáo thật sự. Hồi đó giờ mình đi biết bao nhiêu cái nhà thờ Hồi giáo rồi, mình thấy cái nhà thờ Hồi giáo nào cũng đẹp hết á, nhìn vô làm hoành tráng lắm luôn á, từng chi tiết luôn. Đây mọi người thấy cái trên nên đó có bức tường không? Bức tường mấy cái thảm đó là được dát vàng á, được dát vàng nha, chứ không phải là bằng gạch đâu. Kiểu như là vàng người ta chạm trổ ta dát lên. Cửa nẻo đồ điêu khắc rất là đẹp. Và trên cái trần này nè, đặc biệt là trên cái trần này, nhìn thấy không? Thấy mê luôn. Kiểu như người ta làm bằng cái đá gì á, không có biết nữa, mà nhìn trông nó đẹp lắm. Mà nó nằm mút ở trên cao vậy á, nhưng mà nó không có kiểu như là nhìn bụi bặm gì hết, nhìn nó rất là sáng và đẹp. Khoảng tầm hơn 1 tiếng nữa sẽ tới giờ
người Muslim, người đạo Hồi họ tới đây họ cầu nguyện sẽ rất là đông nha. Tại giờ cái giờ mình lựa cái giờ nào mà kiểu như vắng người đó thì mình vô thì nó tiện cái tí xíu tới cái lễ cầu nguyện người ta mình vẫn vô được, nhưng mà có điều là nhìn nó kỳ, tại vì mình là người ngoại đạo, mình vô đứng quay thì với lại chụp hình rồi nó sẽ rất là phản cảm, cho nên là mình lựa cái khung giờ nó vắng người cho mình vô. Nói chung là chỉ tham quan thôi, thật là đẹp thiệt. Vô đây hả, máy lạnh mà nó thổi ra lạnh ngắt luôn á, mặc dù là không có đóng cửa, nhà thờ người ta mở cửa 4 góc vậy á, mà máy lạnh đây nó có công suất như nào nó thổi mà lạnh ngắt luôn á mọi người. Thôi thì từ nãy giờ mình cũng đưa mọi người đi tham quan cũng nhiều nơi rồi, thì video này nó cũng khá là dài, thì chắc là mình cũng sẽ kết thúc video này tại đây. Hẹn mọi người vào những video tiếp theo. Ok, xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.